Xin chào mọi người, lại là mình đây. Hôm nay thì mình mặc đồ hơi Hawaii một chút, tại vì mình cũng muốn giới thiệu với các bạn một cái món ăn mà vừa lai giữa Hawaii và Nhật Bản, đó chính là poke bowl. Rất là thích hợp trong một cái thời tiết mà 41 độ ở Melbourne như thế này. Thì cùng nhau vào bếp làm với mình nha. Ê, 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 ê. Thôi nghe. Thôi, dao này xịn quá. Cắt nó không đứt luôn mới ghê chứ. Thôi, tạm tạm vậy nha. Nói sơ qua về cái món poke bowl này á, thì ngày xưa á, ngư dân ở Hawaii người ta có những cái con cá nhỏ người ta không bán đi được, người ta mới cắt nhỏ ra và ăn chung với lại cơm và rau ngay trên thuyền. Thì đây là một cái món giống như là truyền thống dùng để tiết kiệm của người dân ở đây. Nhưng mà sau này á, thì người Nhật người ta mới đổ bộ vào và đổi những cái con cá nhỏ này thành cá ngừ ngâm. Và sau một thời gian thì cái poke này á, nó giống như là một cái đứa con tinh thần của hai nền ẩm thực Nhật và Hawaii sau một cái thời gian giao lưu với nhau như vậy. Mình khá là thích cái món ăn này tại vì mình thấy là nó rất là lành mạnh và đầy đủ dinh dưỡng, vừa có cơm, vừa có rau, vừa có cá, mà mọi thứ đều không cần phải chiên hay nướng hay xào gì hết, chỉ cần trộn thôi là vị đã tự động rất là dễ ăn rồi.
Hy vọng các bạn thích công thức này của mình. Thì có ý kiến gì các bạn có thể comment bên dưới. Và nhớ đừng quên like và subscribe cho channel của mình nha. Còn bây giờ thì hẹn gặp lại sau.